Hơn 2.000 cư dân tại thị trấn Longyearbyen xa xôi phải sống trong bóng tối suốt 24/7 vào mùa đông. Chưa hết, họ còn phải đối mặt với mối đe dọa từ loài gấu Bắc Cực và một luật lệ vô cùng lạ đời. Đó là không được phép chết tại thị trấn này. Xin chào! Các bạn hẳn vẫn chưa hết ngạc nhiên sau video về thủ đô của Thụy Sĩ trên kênh Navi đúng không nào? Còn bây giờ, chúng ta sẽ cùng khám phá thêm một vùng đất thú vị khác ở châu Âu. Longyearbyen nằm trên hòn đảo hẻo lánh Svalbard của Na Uy và là một trong những vùng lãnh thổ đầu tiên ở cực Bắc mà con người định cư tới. Nơi đây nằm ở giữa vùng đất liền của Na Uy và Bắc Cực. Hiện thị trấn có khoảng 2.368 cư dân đến từ các quốc gia khác nhau, với nguồn sống chủ yếu từ khai thác than cùng với hoạt động du lịch. Những hình ảnh lung linh từ Longyearbyen khiến người ta nghĩ tới các câu chuyện thần tiên. Tuy nhiên, ở nơi gần Bắc Cực, quanh năm dưới 0 độ C này có khá nhiều điều kỳ lạ. Tại đây, người ta từ lâu đã cho đóng cửa nghĩa trang của thị trấn, với lý do hết sức đơn giản. Việc chôn cất người chết bị coi là điều cấm kỵ trên đảo. Trời lạnh đến nỗi, việc chết ở đây thôi cũng khó khăn vô vàn. Quay trở lại với quá khứ, thị trấn Longyearbyen được thành lập vào năm 1906 nhằm phục vụ cho ngành công nghiệp khai thác than. Tới năm 1918, đại dịch cúm Tây Ban Nha bùng phát và lan rộng ra khắp thế giới, tiêu diệt gần 5% dân số toàn cầu chỉ trong vòng 3 năm. Mặc dù nằm ở vùng cực Bắc hẻo lánh, nhưng Longyearbyen cũng không thoát khỏi dịch bệnh kinh hoàng này. Khoảng 11 người đã nhiễm bệnh mà chết. Sau đó, phần mộ của họ được chôn cất trong một khu đất biệt lập tại nghĩa trang. Do nằm ở vùng cực Bắc của trái đất, hòn đảo Svalbard nhận được rất ít lượng nhiệt từ mặt trời. Băng giá bao phủ gần như quanh năm, cùng nền nhiệt độ thường xuyên dưới 0 độ C, không chỉ gây khó khăn cho người dân đang sống ở đây, mà đến người chết cũng bị ảnh hưởng. Dân cư trong vùng thấy rằng lớp băng vĩnh cửu dưới mặt đất gây cản trở không nhỏ và làm chậm quá trình phân hủy xác chết. Nhiều thi thể sau khi được an táng tại nghĩa trang đã bị băng tuyết dồn ứ rồi đẩy lên khỏi phần mộ trong tình trạng hoàn toàn lành lặn. Minh chứng rõ hơn cho điều này, đó là vào năm 1998, khi các nhà khoa học khai quật xác của những người chết vì dịch cúm Tây Ban Nha và nhận thấy tử thi không hề bị phân hủy. Lớp đất đóng băng bảo quản xác quá tốt suốt hàng chục năm, và họ thậm chí còn trích xuất được mẫu virus còn sống từ thi thể người đã khuất. Thời điểm những năm 50 của thế kỷ 20, thị trấn là nơi cư ngụ của các thợ mỏ địa phương, với sản lượng hàng năm lên đến gần 500.000 tấn than. Longyearbyen trở thành vùng mỏ quan trọng đối với Na Uy. Lo sợ dịch bệnh tiếp tục phát tán, nhà chức trách buộc phải đưa ra lệnh cấm chết. Năm 1950, nghĩa trang với 44 phần mộ bị đóng cửa. Một đạo luật cũng được ban bố nhằm cấm chôn cất thi thể người chết. Một loạt các chính sách kỳ lạ khác cũng theo sau lệnh cấm chết này. Tại Longyearbyen không có nhà hưu trí hay cơ sở y tế chăm sóc người già. Trên hòn đảo chỉ có một trạm y tế nhỏ chuyên chữa trị cho các loại bệnh nhẹ thông thường. Luật pháp quy định, những người bị bệnh nặng, người già phải rời khỏi thị trấn đến nơi khác chữa bệnh và chỉ quay trở lại khi đã khỏi. Thống kê nhân khẩu học cho thấy hầu như không có người nào trên 66 tuổi ở thị trấn này. Không chỉ người già, trẻ sơ sinh cũng không được chào đón ở nơi đây. Do khí hậu lạnh nên sản phụ sẽ được chuyển đi nơi khác nhiều tuần trước ngày lâm bồn. Đến khi sinh con xong, sức khỏe ổn định, mẹ và bé mới có thể trở lại Longyearbyen. Trong trường hợp ai đó không may đột tử trên đảo và bắt buộc phải mai táng tại đây, thi thể dĩ nhiên sẽ không được phép chôn cất trong quan tài, mà phải hỏa táng thành tro cốt trước lúc đem chôn xuống đất. Tuy vậy, điều này cần phải được chính quyền địa phương chấp thuận. Quy trình thực hiện hỏa táng cũng sẽ trở nên phức tạp hơn do điều kiện khí hậu trên đảo vô cùng khắc nghiệt, với nhiệt độ có thể tụt xuống mức thấp nhất vào mùa đông là âm 17 độ C. Lúc này, khi số lượng gấu Bắc Cực trở nên đặc biệt lớn, thì việc hỏa táng cần phải được tiến hành khẩn trương và cẩn thận. Video đến đây cũng đã hết mất rồi. Chúng ta lại có thêm một kiến thức thú vị nữa về vùng đất Longyearbyen xa xôi phải không nào? Các bạn hãy like, share video để chúng mình có thêm động lực ra tiếp phần 2 nhé. Tạm biệt!